Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 41, sau khi bị Mục Trần giành lấy Thiên Linh Liên, Từ Thanh vô cùng tức giận, cô ta lập tức chạy về mách ca ca của mình. Thời gian trôi qua, Mục Trần lúc này đã xuất hiện ở tại trong một căn phòng, ngồi trên giường, anh ấy cẩn thận suy nghĩ. Theo Mục Trần, kỳ hạn ước định với Lý Huyền Thông sắp tới rồi, bởi thế bắt buộc phải mau chóng trở nên mạnh mẽ hơn. Nghĩ tới đây, Mục Trần liền lấy ra linh liên tử mình vừa lấy được và cho vào trong miệng. Sau đó, anh ấy liền ngồi xuống hấp thu nó. Cứ thế, Mục Trần tiến vào trạng thái nhập định. Không lâu sau, Mục Trần mở hai mắt rồi thở nhẹ ra một hơi. Theo anh ấy cảm nhận, đây quả nhiên là báu vật trị giá 20 vạn linh trị. Ngồi suy tư một lúc, Mục Trần liền lấy ra một quyển trục màu đen. Nhiều cuốn công pháp thần cấp trong tay, Mục Trần liền mở nó ra. Sau đó, anh ấy liền nhìn thấy dòng chữ nhỏ ghi 4 chữ: Thanh Long, Bạch Hổ, Chu Tước, Huyền Vũ. Quả nhiên, đây là từ linh mạnh nhất. Nhìn dòng chữ giới thiệu đơn giản, không suy nghĩ nhiều, Mục Trần liền tiến nhập vào thức hải của mình. Ngay sau đó, xuất hiện trước mắt anh ấy là hình ảnh của Từ Linh, 4 con vật lặng lẽ xoay tròn xung quanh cơ thể Mục Trần. Nhìn ngắm một hồi, Mục Trần thì thào, hít sâu một hơi, thần sắc trang trọng, hai tay khẽ hợp lại rồi tạo thành những ấn pháp kia một cách chậm rãi. Sau một hồi kết ấn, cuối cùng Mục Trần cũng thành công. Ngay lập tức, trước mắt anh ấy, hình ảnh một con bạch hổ cũng liền hiện ra. Thế nhưng, Mục Trần cảm giác vẫn thiếu cái gì đó. Ngay lập tức, anh ấy liền tiến hành làm lại. Không lâu sau, anh ấy cũng thành công. Lần này xuất hiện là một bạch hổ chân thật hơn, mạnh mẽ hơn. Uy áp của nó, cho dù Cửu U Tước cũng không bằng được. Nhìn nó, Mục Trần mừng rỡ nói, một trong tứ linh, bạch hổ quả nhiên danh bất hư truyền. Dứt lời, Mục Trần thở nhẹ một hơi, miệng cười nhẹ một chút. Thế nhưng, trong lúc Mục Trần đang tu luyện, ở bên ngoài, Từ Thanh đã tới gây sự. Nhìn thấy họ, Mạc Linh cùng Duẫn Nhi liền đứng ra ngăn cản. Tuy nhiên, Từ Thanh chẳng thèm nói lý lẽ. Ngay lập tức, cây kiếm trên tay cô liền vung ra, đánh thẳng về phía Duẫn Nhi. Rất may, trong lúc đó, một đạo ánh sáng lóe lên thành màn chắn đã ngăn cản công kích của Từ Thanh lại. Đến khi va chạm, một vụ nổ liền bạo phát. Tuy vậy, Từ Thanh vẫn chưa dừng lại, cầm kiếm trong tay, nàng liền chĩa về phía trước quát lớn nói: "Đắc tội với ta, các ngươi không sống yên được đâu." Nghe thế, Mục Trần cùng Lạc Ly liền xuất hiện phía sau lạnh lùng nhìn về phía Từ Thanh. Thấy Mục Trần xuất hiện, nữ nhân kia liền mắng anh ấy. Còn Lạc Ly, nàng không nói gì, thân hình đột nhiên từ đâu bay tới như tia chớp, đã lao tới và tặng cho Từ Thanh một cái tát thật mạnh. Một tiếng chát vang lên, Từ Thanh liền ngã xuống mặt đất, hai tay liền ôm mặt thể hiện thái độ vô cùng căm phẫn. Thế, Lạc Ly lạnh lùng nói: "Cái tát này là thay cho Duẫn Nhi, sau này người mắng một câu, ta tát một cái." Nghe vậy, Từ Thanh liền lao lên định liều mạng. Thế nhưng, Lạc Ly đã nắm chặt cổ tay nàng và bẻ ngược về phía sau, làm trường kiếm liền rơi xuống. Phía sau Từ Thanh, đám người kia liền xông lên, thanh âm vang lên quát: "Nếu ta là ngươi, sẽ không đụng tới nàng." Tuy nhiên vào lúc đó, linh lực trên người Mục Trần tỏa ra, anh ấy liền tiến lên chắn phía trước. Sau đó, khi hai bên va chạm, đám người kia liền bị đẩy lui. Thấy vậy, Từ Thanh gào thét, nàng liền lao lên liều mạng. Thế nhưng đúng vào lúc đó, một tiếng quát vang lên nói: Thanh dừng lại." Dứt lời, một thân ảnh liền xuất hiện và chắn trước người nàng, bàn chân dậm mạnh, kinh khí liền bắn mạnh ra xung quanh, khiến Mục Trần cùng mọi người lập tức phải lấy tay che mặt. Khi khói bụi qua đi, nó liền để lộ ra thân hình Tử Hoang đầy mạnh mẽ. Sau đó, tên kia khẽ cau mày nhìn qua đám người Mục Trần, thanh âm bình thản nói: "Giải thích đi." Nghe vậy, Mục Trần đáp: "Cứ hỏi thủ hạ bên cạnh ngươi, tự nhiên họ sẽ nói rõ." Dứt lời, ánh mắt Mục Trần trở nên băng lãnh nhìn về phía Tử Hoang. Phía xa, đám cao thủ top 10 thiên bảng cũng nhanh chóng đi tới xem kịch hay. Lần này không chỉ xuất hiện sư tỷ của Linh Nhi mà còn có một người nữa. Vừa gặp nhau, đám người top 10 thiên bảng cũng liền cà khịa nhau một chút. Thế nhưng phía xa kia, Tử Hoang đã tức giận. Nhìn Mục Trần, hắn ta lạnh giọng nói: "Dám giỡn mặt ta, cả Bắc Thương Linh viện cũng không có mấy người. Người nghĩ tân sinh như ngươi có tư cách sao?" Dứt lời, tên kia liền tung ra linh lực, lập tức mọi người liền lui lại. Nhìn hắn ta thực được hóa thiên cảnh, mọi người giật mình. Thế nhưng vì Lạc Ly, Mục Trần vẫn vô cùng cứng họng, quyết không chịu lùi bước. Bởi thế, sau một hồi võ mồm, Tử Hoang động thủ. Ngay lập tức, bàn tay liền chộp về phía Lạc Ly. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, một đạo hào quang bất chợt xuất hiện, thanh âm vang lên nói: "Tử Hoang, ngươi đụng tới nàng, ta sẽ không thích đâu." Dứt lời, thân ảnh Lý Huyền Thông xuất hiện. Đến đây thì hết tập 42 Đại Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.